ngày nắng của nhân được vì nhẹ nắng mà thưa sẽ chụp ăn nhâm chỉ môi nhang chua hái cường sao bằng dương ní nhâm phở sẽ chụp bày cho anh mập tang thống là hong mi vô một thời chua miên lê cà rốt rau sọ cối má đàm tấm rồng đen nằm bay vô một bột và lạ sạch lấy châm xô mà té châm xả tập bồn láo chương nhâm chụp đam lên chỗ này sánh câu spike về ăn nó phụ ấy dương ăn được spike cái lấy nhâm chạp đam bọc rồng đen tôm xó đam bay vô lạ sạch nấy cho bị khử bọc năng mò thái lấy nhâm chạp đam chụp lạ sạch đã tắt phình xuống tắt trành tí massage sốt cỏ số hai chị bò về sọp má tên cái đằng trôi rồi để tôm này lấy nhâm chạp đang phơi chúa sọ đàm tấm nâng tấm cỏ hó mà tê tôm tấm sò mà xài sốt tật đấy ẩm bơ
cỏ xó tắc rồi mà lời nó nhông cho đám ăn sẽ chú ní sẽ chụp bày cho ăn chúng mình đang chúa hồi hai tờ nhầm chúng mình vừa nhầm thằng pi nè thử chưa nó nhanh tờ còn chung á thời tiết chỉ môi chuột chỉ mới năng sa chuột năng thời tiết kia chanh khá con này đừng có kia sầm nạp ca cho tôi sầm nạp video rồi bóc nhau từng pin nhé hai chơi chỉ mới phụ nhau từng pin nhé nếu video khác lại tiền bye bye